Đây là bán đảo Triều Tiên nếu nhìn từ trên cao. Bạn sẽ thấy có một đường ranh giới cắt ngang qua bán đảo ở vĩ tuyến 38. Một đường tưởng tượng nhưng chia đôi cả một dân tộc, chia đôi lịch sử và chia đôi cả tương lai, làm hai phần. Phần phía Bắc là Triều Tiên. Triều Tiên có diện tích khoảng hơn 120.000 km vuông, còn Hàn Quốc có diện tích khoảng 100.000 km vuông, nghĩa là Triều Tiên lớn hơn nhưng mà lớn hơn không nhiều. Về dân số thì lại hoàn toàn ngược lại. Triều Tiên dân số ước tính khoảng 26 triệu người, còn Hàn Quốc khoảng 51 triệu người. Nghĩa là Hàn Quốc tuy nhỏ hơn một chút nhưng lại có dân số lớn gấp đôi Triều Tiên. Hơn 70 năm đã trôi qua kể từ khi Hàn Quốc và Triều Tiên bắt đầu bước đi trên hai con đường khác biệt. Một bên đã vươn lên thành công thành một cường quốc công nghệ, có K-pop, có Samsung, có những tòa nhà chọc trời. Bên kia vẫn đi theo con đường tự lực, khép kín và có thể nói là bí ẩn bậc nhất trên thế giới. Cùng một dân tộc, cùng nói một thứ tiếng, cùng ăn kim chi, nhưng giờ họ khác nhau đến mức đôi khi còn khó hiểu nhau. Câu chuyện chia đôi bắt đầu từ cuối Thế chiến thứ hai, khi Nhật Bản đầu hàng, bán đảo Triều Tiên được giải phóng khỏi ách đô hộ suốt 35 năm. Nhưng tự do chưa kịp đến thì hai cường quốc mới đã bước vào. Liên Xô tiếp quản phía Bắc, Mỹ tiếp quản phía Nam và đường vĩ tuyến 38 được chọn làm ranh giới tạm thời. Người dân lúc ấy vẫn nghĩ chỉ là tạm thời thôi rồi thống nhất. Nhưng không, chỉ 3 năm sau, hai chính quyền riêng biệt được dựng lên. Hàn Quốc ra đời ở phía Nam và Triều Tiên được thành lập ở phía Bắc. Chưa dừng lại, năm 1950, chiến tranh Triều Tiên nổ ra. Một cuộc nội chiến kinh hoàng kéo dài hơn 3 năm, làm khoảng 3 triệu người thiệt mạng. Chiến tranh tạm khép lại vào năm 1953 bằng một hiệp định đình chiến, chứ không phải là một hiệp ước hòa bình. Nghĩa là về mặt pháp lý, hai bên vẫn đang chiến tranh cho đến tận bây giờ. Và kể từ đó, đường vĩ tuyến 38 trở thành biên giới khét tiếng nhất hành tinh, nơi chỉ cần bước qua một viên gạch là bạn đã đổi từ thế giới này sang thế giới kia. Như vậy, nếu tính từ năm 1945 cho đến nay, thời điểm bắt đầu có những sự chia cách, thì đã khoảng 80 năm, miền Bắc và miền Nam hình thành hai thế giới riêng biệt. Còn nếu tính từ cột mốc khi chính quyền hai nước được thành lập vào năm 1948 thì cũng đã gần 80 năm. Từ hai bên vĩ tuyến ấy, hai con đường đã rẽ ra vĩnh viễn. Hãy xem, Hàn Quốc và Triều Tiên sau hơn 70 năm chia cách, gần 80 năm chia cách đã khác nhau như thế nào. Ở phía Nam, Hàn Quốc chọn hướng đi mở cửa và hội nhập với thế giới. Họ bầu cử, họ có nhiều đảng phái, có báo chí, có mạng xã hội, có những cuộc biểu tình thực sự. Còn ở phía Bắc, Triều Tiên chọn con đường tập trung quyền lực, trong đó mọi thứ đều do Đảng Lao động Triều Tiên lãnh đạo và đứng đầu là gia tộc của lãnh tụ Kim Nhật Thành. Ở Hàn Quốc, tổng thống lên rồi lại xuống theo nhiệm kỳ, có khi còn chưa hết nhiệm kỳ. Còn ở Triều Tiên, quyền lực truyền đời, từ ông Kim Nhật Thành đến ông Kim Jong-il và bây giờ là ông Kim Jong-un. Mỗi tờ báo, mỗi bản tin, mỗi dòng chữ trong sách giáo khoa đều ca ngợi lãnh tụ và chủ nghĩa chủ thể, tức chủ nghĩa tự lực tự cường, tin rằng chỉ cần dựa vào sức mình, dân tộc này mới mạnh. Hai chế độ chính trị khác nhau ấy đã định hình hai thế giới đối lập, một bên năng động, công nghệ, hiện đại, một bên kỷ luật và khép kín. Bạn có biết được rằng Hàn Quốc đã từng nghèo hơn Triều Tiên nhưng bây giờ họ đã bứt lên rất khủng khiếp. Hàn Quốc sau chiến tranh là một đất nước nghèo, chắc chắn là nghèo hơn Triều Tiên, đất nước nhận được viện trợ ồ ạt từ Liên Xô lúc bấy giờ. Năm 1953, ước tính GDP bình quân đầu người của Hàn Quốc chỉ khoảng 67 đô la Mỹ, tức là sống giống như Việt Nam thời bao cấp. Trong khi đó, Triều Tiên lúc ấy đã công nghiệp hóa nhanh hơn, có nhà máy, có mỏ, có viện nghiên cứu do Liên Xô hỗ trợ. Chỉ vài thập kỷ sau, tình hình đảo ngược hoàn toàn. Hàn Quốc đã khởi đầu bằng những kế hoạch công nghiệp thần tốc, chính phủ khuyến khích các tập đoàn tư nhân, gọi là chaebol như là Samsung, Hyundai, LG. Họ sản xuất tất cả từ TV, xe hơi cho đến chip máy tính. Họ gửi sinh viên ra nước ngoài học, thu hút đầu tư, xây nhà máy và xây cả thành phố. Họ gọi đó là kỳ tích sông Hán khi một đất nước từng hoang tàn bỗng vươn lên trở thành một nền kinh tế hàng đầu tại châu Á. Ngày nay, Hàn Quốc có quy mô nền kinh tế tiệm cận top 10 thế giới, GDP bình quân đầu người khoảng hơn 35.000 đô la Mỹ. Họ là quê hương của smartphone, của những chiếc xe và của những thương hiệu quốc tế mà ai cũng biết đến. Seoul, thủ đô của Hàn Quốc, giờ là một trong những thành phố có tốc độ internet nhanh nhất hành tinh, tàu điện ngầm hiện đại và những tòa nhà chọc trời luôn rực sáng suốt đêm. Còn ở phía Bắc, Triều Tiên lại đi theo một con đường khác. Họ khép cửa, thực hiện kinh tế kế hoạch tập trung, mọi thứ đều do nhà nước điều phối. Lương thực, điện, xăng, đến quần áo, tất cả đều nằm trong tay nhà nước. Thương mại quốc tế gần như tê liệt vì các lệnh cấm vận. Người dân muốn đi nước ngoài phải xin phép đặc biệt, thậm chí nội địa di chuyển cũng cần giấy giới thiệu. Trong suốt nhiều năm, các vùng nông thôn ở Triều Tiên phải đối mặt với thiếu lương thực và mất điện.
Nhiều chuyên gia ước tính GDP bình quân đầu người của Triều Tiên hiện chỉ khoảng 1.000 đến 1.400 đô, tức là thấp hơn 30 lần so với Hàn Quốc. Nếu bạn đứng ở Seoul nhìn về phía Bắc, chỉ cần vượt qua biên giới, bạn sẽ thấy từ ánh sáng rực rỡ đến bóng tối tuyệt đối. Hình ảnh vệ tinh ban đêm ghi lại rõ điều đó. Seoul sáng như một viên ngọc, còn Bình Nhưỡng, thủ đô của Triều Tiên, chỉ là vài đốm sáng lẻ loi giữa một vùng đen đặc. Kinh tế khác nên cuộc sống của người dân cũng khác. Ở Hàn Quốc, người dân có thể bật điện thoại, vào mạng, xem YouTube, đọc tin quốc tế, bình luận về chính trị. Ở Triều Tiên, Internet có nhưng không phổ biến. Họ chủ yếu có mạng nội bộ quốc gia, một phiên bản thu hẹp của Internet, nơi mọi thông tin đều được kiểm soát và sàng lọc. Người dân Hàn Quốc có thể đi du lịch nước ngoài, đi Nhật, đi Mỹ, đi Việt Nam vô tư. Còn ở Triều Tiên, đa số người dân không bao giờ ra khỏi đất nước. Họ sinh ra, học tập, làm việc, kết hôn rồi qua đời trong cùng một hệ thống khép kín. Ở Seoul, bạn có thể bắt gặp những người trẻ diện quần áo thời trang, ngồi cà phê, làm việc trên laptop, nghe nhạc K-pop. Trong khi ở Bình Nhưỡng, thanh niên thường ăn mặc một cách chỉnh tề hơn, hát những bài hát ca ngợi lãnh tụ trong lễ duyệt binh. Một bên tự do thể hiện, một bên kỷ luật, một bên có thế giới phẳng, một bên là thế giới nội bộ. Về ngôn ngữ, cả hai miền đều nói tiếng Hàn hoặc tiếng Triều theo cách gọi khác nhau. Nhưng tiếng ở Seoul và tiếng ở Bình Nhưỡng lại khác nhau đáng kể. Triều Tiên đã loại bỏ hầu hết những từ mượn tiếng Anh. Nhiều từ ngữ, cách xưng hô cũng không còn trùng. Người Bắc vẫn gọi là đồng chí để gọi nhau, trong khi người Nam gọi là bạn một cách bình thường. Nếu bạn nói đồng chí ơi ở Seoul, người ta biết bạn đến từ một bộ phim tài liệu nào đó hoặc bạn là điệp viên của miền Bắc. Cách viết chính tả cũng khác. Ở phía Nam, người ta dùng nhiều từ Hán lai với Hàn và vẫn dạy chữ Hán trong trường học. Còn ở phía Bắc, chữ Hán đã bị loại bỏ hoàn toàn. Về phát âm, người Bắc nói chậm và nặng hơn, giọng rền rĩ hơn, còn người Nam nói nhanh, nhẹ và có nhiều từ vai quốc tế. Nghe thời sự Triều Tiên mà cảm thấy rất hùng hồn. Sự khác biệt ấy khiến nhiều người Triều Tiên đào thoát sang Hàn Quốc đã phải học lại ngôn ngữ, dù vẫn là tiếng mẹ đẻ. Họ kể lại rằng có những từ đơn giản như là smartphone, taxi hay là cà phê ở Hàn Quốc nghe như tiếng ngoài hành tinh, vì ở phía Bắc họ rất ít dùng hoặc thậm chí là chưa bao giờ dùng. Còn văn hóa thì sao? Ở Hàn Quốc, văn hóa đại chúng bùng nổ thành làn sóng của họ. Phim truyền hình, nhạc K-pop, thời trang, ẩm thực, game, tất cả lan tỏa khắp thế giới. Còn Triều Tiên, văn hóa được định hướng để phục vụ tuyên truyền. Các bài hát, bộ phim, vở kịch đều ngợi ca lãnh tụ, ca ngợi tinh thần tập thể, ca ngợi chủ nghĩa, tự lực, tự cường. Nếu bạn bật TV ở Bình Nhưỡng, có thể cả giờ phát sóng chỉ có tin tức chính trị, các bài phát biểu, những buổi diễu hành hoành tráng. Trong khi ở Seoul, người ta xem Running Man, Squid Game và Hạ cánh nơi Anh. Về ẩm thực, cả hai miền đều yêu kim chi, cơm, canh và đồ ăn cay. Nhưng ẩm thực Triều Tiên ít biến tấu và vẫn giữ được nguyên truyền thống. Còn Hàn Quốc thì hòa nhập toàn cầu, có pizza kiểu Hàn, mì Ý kiểu Hàn, thậm chí hamburger cũng có kim chi kẹp trong bánh với một số phiên bản đặc biệt. Về tôn giáo, Hàn Quốc là một xã hội mở, có đạo Thiên Chúa, đạo Tin Lành, Phật giáo và các tôn giáo mới. Triều Tiên thì gần như không có tôn giáo công khai, mọi niềm tin phải đặt vào lãnh tụ. Trong tường nhà, người dân không treo ảnh Chúa mà treo ảnh các lãnh tụ của họ. Trong đời sống, ở Seoul bạn thấy tàu điện ngầm phủ khắp thủ đô. Trên tàu người ta cắm tai nghe, chơi điện thoại, mua hàng online, trả tiền bằng mã QR. Còn ở Bình Nhưỡng, tàu điện ngầm được xem là một niềm tự hào quốc gia, nhưng ít hơn. Người dân đi lại chủ yếu bằng xe đạp, xe buýt nhà nước hoặc là đi bộ. Ở Hàn, bạn có thể gọi đồ ăn qua app, giao trong một thời gian rất nhanh. Ở Triều Tiên, bạn vẫn phải ra cửa hàng của nhà nước và chờ phân phối hàng tháng. Ở Hàn Quốc, trẻ em học nhiều đến mức phụ huynh gọi đó là áp lực học đường. Ở Triều Tiên, trẻ em học về lịch sử, về chủ nghĩa cách mạng, về lòng trung thành với Tổ quốc. Cả hai đều học chung một thứ chữ, nhưng nội dung thì lại rất khác nhau. Dù khác biệt, người Hàn Quốc và người Triều Tiên vẫn là một dân tộc. Họ cùng tôn trọng tổ tiên, cùng giữ lễ Tết, cùng yêu các món ăn truyền thống. Cả hai đều có lòng tự tôn dân tộc cực mạnh, với niềm tin rằng họ là con cháu của cùng một dòng máu, chỉ bị chia cắt bởi chiến tranh, chứ không phải do khác biệt giống loài. Người ta nhìn về bên kia biên giới vẫn gọi là anh em. Người Triều Tiên, dù bị tuyên truyền là ghét phía Nam, vẫn thầm mơ ước thấy được Seoul dù chỉ một lần. Có những gia đình bị chia cắt hơn nửa thế kỷ, chỉ gặp nhau vài phút trong những chương trình đoàn tụ. Nước mắt, tiếng gọi rồi lại chia tay, không biết bao giờ mới gặp lại. Nếu nhìn lại hành trình hơn 70 năm ấy, ta thấy hai nước đã ở hai thái cực hoàn toàn khác nhau. Một bên mở cửa, sáng rực, công nghệ hóa, một bên khép kín, kỷ luật và bí ẩn.
Một bên có nền kinh tế top đầu châu Á, một bên vẫn vật lộn với lương thực. Một bên có văn hóa xuất khẩu toàn cầu, một bên chỉ cho phép vài bản nhạc cách mạng. Nhưng sâu thẳm bên dưới, họ vẫn chảy chung một dòng máu, chung ngôn ngữ và chung nguồn gốc. Câu hỏi được đặt ra là liệu một ngày nào hai miền có thể thống nhất hay không? Câu trả lời có lẽ là rất khó. Bởi khoảng cách không chỉ là địa lý, mà khoảng cách là tư tưởng, là hệ thống, là niềm tin. Ngay cả khi mở cửa, vấn đề sẽ không đơn giản. Người Bắc sẽ phải học lại cách sống trong xã hội của người Nam. Người Nam phải học cách cảm thông với một dân tộc đã sống hơn 70 năm trong một khuôn khổ khác. Còn bạn có tin rằng Hàn Quốc và Triều Tiên có thể thống nhất được hay không? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.